understand you ask me, or do you translate? How do you want to do? Hỏi em you understand chị các anh chị So slowly and then it's just You translate. với ai hiểu thì hỏi vậy. So thanks a lot for the introduction. So today we will test thanks to Ý nói là viết thực sự ở đây chỉ có một người thôi và một người được dịch, còn lại tất cả mọi người là viết được dịch. Thanks to NDT, we will test our domain called domain St.Cecile. It's actually a very old domain because we found the first trace of this domain at the beginning of 20th century, so more than 120 years ago now. Thì đầu tiên là cảm ơn HD, cảm ơn tất cả mọi người về cái buổi ghép ngày hôm nay. Thì về cái domain thì đây là một cái domain St.Cecile là một cái domain mà có lịch sử rất là một trong những cái domain mà có lịch sử lâu đời của bên em. Thì truy lại cái vết của lịch sử thì nó có lịch sử từ khoảng thế kỷ đầu thế kỷ thứ 20 khoảng how many years? 120. 200 năm. Dạ. 2 thế kỷ chỉ có 200 năm Okay. This domain is situated in very south of France, 15 kilometers away from the sea. So you will see that the freshness of the wines come from other reasons that I will explain later, but also the wind that blows in the crops and give a lot of freshness to the wines. Thì cái domain này nó nằm ở sâu ở dưới phía nam của Pháp, nó nằm ở cái khu vực của Languedoc, nó nằm ở Pháp và nó gần biển, cách khoảng 15 cây số là đến bờ biển. Thì nó nhờ cái gió biển cho nên nó đưa cái rượu trắng của cái domain này nó khi mà mình uống mình sẽ thấy cái sự tươi mát của nó so sánh với những khu vực khác không có gần biển. So why is it called Domaine St.Cecile? Is in heritage to Holy Cecile, Saint Cecile, from antique times, so many years ago, who was in love with many things more than religion, but also to music. And you will see that on each bottle, each grape varietal is different and is linked to a word that you will see below. For example, the Sauvignon Blanc that we will start with is called arabesque, or Chardonnay is l'arpège, and these French words all linked to the music world. Nhưng mà mọi người thấy trên cái chai của sản phẩm khi mà mọi người xem những cái bài mà giới thiệu về St.Cecile thì mọi người sẽ thấy là nó sẽ liên quan tới âm nhạc, là nó do cái lịch sử của cái hồi xưa khi mà cái Chateau này ra đời là nhờ một cái ông mà nó gọi là mục sư ổng rất là yêu thích âm nhạc và do đó là tất cả các sản phẩm của St.Cecile mọi người nhìn thấy nhạc thì nó sẽ có một cái nốt nhạc. Mỗi sản phẩm nó sẽ được gắn với một cái nốt nhạc và nó sẽ có một cái từ nó mô tả mà nó liên quan tới âm nhạc. Thì ví dụ như cái chai So you all have the explanation of what it means. Dạ. Thì cứ mỗi cái chai như vậy là nó sẽ gắn với một cái từ. Dạ. Một cái từ mà nó liên quan đến cái âm nhạc. Mọi người nhìn ở trên chai mọi người sẽ thấy đều có tên của nhà. Thì đây là một cái điểm nhấn của cái sản phẩm này là một cái lịch sử mà rất là thú vị về cái domain. Okay. Yeah. So today we will test 5 wines, 2 whites and 3 reds, all single varietals. So Sauvignon Blanc, Chardonnay, Merlot, Syrah, and Cabernet Sauvignon. So compared to other regions in France, for example, at Catherine home in Bordeaux, we mix different grape varietals to create wines depending on the weather, depending on the soil and everything. Here in Domaine St.Cecile, it's single varietals for each wine. So which makes, she doesn't like when I explain this, but which makes the work of the winemaker very difficult. Because you cannot balance 2 grape varietals or 3 or 4 to make the wine perfect. You have only one to work on. Thì domain St.Cecile thì hôm nay mình sẽ thử 5 sản phẩm là 2 trắng 3 đỏ như là mình thấy ở trên
trưng nó sẽ là một cái giống nho duy nhất. Mọi người có thể nhìn thấy cái giống nho trên chai thì nó khác với bột lô. Thường đối với bột lô là người ta sẽ pha trộn 2-3 giống nho với nhau trong quá trình làm. Còn riêng đối với cái sạch domaine này thì nó sẽ làm một cái giống nho duy nhất. Thì thường đối với một giống nho duy nhất thì cái quá trình làm rượu nó sẽ đòi hỏi nhiều cái kỹ năng và nó khó hơn là mình pha trộn. Dạ. Thì khi mà mọi người thử, đồng thời đối với một cái giống nho duy nhất này nó cũng dễ cho mọi người, khi mà mọi người thử mọi người sẽ thể hình dung ra được cái giống nho đó nó mang tính chất như thế nào. Thì đó là cái sự khác biệt của một cái giống nho duy nhất và pha trộn ở một luôn. The only exception in Domaine St.Cecile, but we don't taste it today, is the rosé wine, so the pink wine, where we blend two grape varieties, Grenache and St.Cecile. Because these two grape varieties, if you drink them alone, are not easy drinking wines, and the blend of these two grape varietals makes it really smooth and fruity and easy drinking wine. Riêng đối với domaine này thì nó có thêm một cái chai nữa là chai rosé. Rosé thì hôm nay mình không có thử, nhưng mà rosé thì đặc biệt thì đối với những cái chai trắng và đỏ thì là một giống nho, nhưng mà đối với rosé thì sẽ là pha trộn của hai giống nho. Tại vì nếu mà hai giống nho này mà để riêng lẻ thì cái vị của nó sẽ không được ngon, nhưng mà khi mà mình kết hợp lại thì nó rất là hương, nó rất là thơm và cái vị nó cũng rất là dễ chịu, nó rất là mịn màng, rất là dễ uống. Cho nên là cái chai này, cái chai rosé sẽ là pha trộn của hai giống nho. Thật ra nó rosé thì ở Việt Nam chưa có phổ biến lắm, nhưng mà trên thế giới đây là một, hiện tại bây giờ đang là một cái xu hướng, thì nó cũng là rất là hay để mọi người, nếu mà mọi người có cơ hội mọi người nên thử so sánh. And one last very nice thing about this vineyard and how the wine is made is that it is only aged in stainless steel tanks, so it doesn't affect the taste of the grape varietal. So it's not aged in wood, not aged in anything else, or in cement. So you will have the perfect representation of a single varietal from this terroir in the south of France, with also all the freshness of the sea coming on the crops. Thì một cái nữa mà bên em muốn thông tin với mọi người là khác với những cái domaine khác là ví dụ như họ có thể ủ sồ hoặc là ủ trồng xi măng. Tuy nhiên đối với những cái đối bên em đây là do là đây là làm từ một giống nho duy nhất, cho nên là bên em là sẽ để chỉ ủ ở trong thùng inox mà thôi. Thì để khi mà để trong thùng inox thì cái vị của rượu nó sẽ còn nguyên bản, nó sẽ không bị ảnh hưởng bởi mùi gỗ hay tất cả những cái khác trong quá trình ngâm ủ. Thì từ đó nó giúp cho mình khi mà mình uống mình sẽ hình dung rất là dễ cái đặc trưng của cái giống nho. Thì đó là một cái rất là quan trọng đối với cái rượu mà làm từ một giống nho, đó là mình có thể khi mà mình thử mình có thể hình dung ra được cái nho đó nó như thế nào. Thì bên em giữ nguyên bản cái đó. Thì khi mà mọi người thử những cái chai của Domaine St.Cecile thì mọi người có thể có một cái nhìn rất là tổng quan về những cái giống nho ở trên cái dàn chai. Thì nó giống như là cách để mình học về các cái giống nho. Thì cái đó là tụi em giữ nguyên bản, cho nên là chỉ có một cái đó. Okay, so you don't need to describe the wines now, or we take them. Okay, we start the tasting and I will speak about the wine. Thì cảm ơn tất cả mọi người, đó là một số thông tin mà François muốn giới thiệu với mọi người về cái domaine này.